Trong cuộc sống hiện đại hàng ngày, chúng ta thường xuyên tương tác với các đối tượng chung quanh, từ các hạt nhỏ nhất cho đến những cấu trúc lớn nhất. Hãy cùng chúng tôi khám phá phần bên trong của thế giới quanh ta. Đây là chương trình Bên trong các sự vật. Bên trong một quả trứng. Một người trung bình ăn 173 quả trứng một năm, và khoảng 1.200 tỷ quả trứng được sản xuất trên toàn thế giới. Trứng là nguồn cung cấp protein cho hệ miễn dịch và sự phát triển cơ bắp, và choline cho gan và sự phát triển não bộ của trẻ em. Trứng là siêu thực phẩm. Ngoài món trứng bát và trứng sáng, chúng còn được dùng trong súp, bánh nướng, mì ống, các món thịt và hơn thế nữa. Loại trứng được tiêu thụ nhiều nhất là trứng gà. Mặc dù ở một số nơi trên thế giới, người ta cũng dùng trứng vịt và trứng cút. Hãy quan sát loại trứng thông dụng nhất là trứng gà. Quả trứng gà thường có dạng hình vòng cầu, là một hình cầu có hai đáy không bằng nhau. Về cơ bản, quả trứng có 5 thành phần chính. Buồng khí, vỏ trứng, màng trứng, lòng trắng trứng và lòng đỏ. Buồng khí nằm ở đầu lớn hơn của quả trứng. Nó có thể cho ta biết liệu trứng có còn tươi hay không. Trứng cũ có buồng khí lớn hơn, vì theo thời gian, không khí sẽ bị hút qua các lỗ nhỏ trên vỏ. Trứng hỏng sẽ nổi trong nước, do đó đã tích lũy nhiều không khí bên trong buồng khí. Vỏ trứng là lớp vỏ cứng bảo vệ hình thành từ carbonat canxi. Màu sắc của trứng không nhất thiết phản ánh chất lượng hay giá trị dinh dưỡng, mà chỉ thay đổi theo các sắc tố hiện diện trong quá trình hình thành của trứng. Thông thường, nếu dái tai thấy lông gà mái màu trắng thì trứng sẽ có màu trắng. Còn nếu dái tai màu đỏ thì trứng sẽ có màu nâu. Màng trứng giữ cho lòng đỏ và lòng trắng trứng gắn kết với nhau và không bị nhiễm khuẩn. Chúng rất chắc và có chứa keratin, một loại protein cũng được tìm thấy trong tóc con người. Lòng trắng trứng hay albumin bao quanh lòng đỏ được cấu tạo từ 10% protein và 90% nước. Lòng trắng trứng thường được dùng làm chất kết dính khi nướng bánh. Chúng chứa nhiều collagen, một loại protein tăng cường độ đàn hồi của da, vì vậy cũng được dùng làm mặt nạ dưỡng da. Và cuối cùng là phần sữa màu vàng, lòng đỏ trứng. Lòng đỏ chiếm 31% trọng lượng quả trứng, trong đó chứa rất nhiều vitamin và khoáng chất. Màu sắc của lòng đỏ phụ thuộc vào chế độ ăn của gà mái. Trứng gà mái nuôi thả vườn chứa nhiều hàm lượng omega 3 và ít cholesterol vì chúng ăn thức ăn tự nhiên. Đá khô là gì? Đá khô là dạng rắn của khí CO2 hay dioxide carbon. Đá khô được tạo thành khi dioxide carbon được nén dưới áp suất 5,13 atmosphere ở nhiệt độ âm 56,4 độ C thông qua quá trình thăng hoa. Thăng hoa là quá trình hóa học trong đó vật chất thay đổi trực tiếp từ trạng thái rắn sang trạng thái khơi mà không chuyển qua trạng thái lỏng. Vì thế nên CO2 rắn được gọi là đá khô vì nó không tan thành chất lỏng. Đá khô được nhà phát minh người Pháp J.P. Tillurier phát hiện lần đầu tiên năm 1835. Dry ice was first observed by French inventor Adrien Jean-Pierre Tillurier in 1835. Trong các thí nghiệm của mình, Tillurier nhận thấy dioxide carbon lỏng nhanh chóng bay khơi, chỉ để lại dioxide carbon rắn hay đá khô. Nhưng mãi đến năm 1924 thì Thomas Slade, nhà phát minh và đồng sở hữu của Press and Device, mới nộp đơn xin cấp bằng sáng chế để sản xuất đá khô. Vào năm 1925, thuật ngữ đá khô đã trở thành tên thương mại của dioxide carbon rắn.
Công ty Dry Ice cũng đã được thành lập và trở thành công ty đầu tiên bán đá khô để làm lạnh. Đá khô có rất nhiều công dụng. Nó được dùng để bảo quản thực phẩm và hạn chế sự phát triển của vi khuẩn trong vận chuyển. Nó làm chậm sự phát triển của men bánh ở các lò bánh. Trong công nghiệp hàng không, đá khô được dùng để giữ mát cho thức ăn. Đá khô cũng được các nhà hóa học dùng để cấp đông và phân lập chất lỏng trong phòng thí nghiệm. Tương tự, thợ sửa ống nước cũng dùng đá khô để làm đông nước, cho phép họ sửa ống nước mà không cần phải tắt nguồn nước hoàn toàn. Khi nhiệt độ tăng, đá khô sẽ thăng hoa, tạo ra hiệu ứng khói, lúc đó trông đó như đang bốc hơi. Đá khô đặt trong nước sẽ bay hơi tạo ra sương mù. Hiệu ứng này thường được dùng trên sân khấu và trong phim ảnh. When placed in water, dry ice will release gases that produce fog-like effects, which is often used Đá for khô stage cũng được and movie dùng để tẩy effects. những vết bẩn cứng đầu như mực, Dry ice can also dầu, be used to sơn, clean hard cũng như để residual tẩy sửa stains các thiết bị khác. such as sink, oil, Đây là phương pháp sửa bằng khí phun, and other trong đó gunk là from các other viên đá khô equipment. nhỏ được bắn xạ bằng khí The nén. method used is called blast screening, where small pellets of dry ice are shot using compressed air. Finally, Và dry cuối cùng, ice is đá also khô used to cũng được slow dùng down để the làm growth chậm sự of phát triển flower của nụ buds hoa at ở các vườn nurseries ươm, to keep giữ cho bees hoa fresh tươi for lâu, cũng như consumers, hấp thụ as ammoniac well as bị rò absorbing rỉ ammonia khi làm lạnh. refrigeration leaks. What is the Internet? Internet là gì? The Internet Internet is a global là mạng toàn network cầu kết connecting nối hàng millions triệu of triệu máy computers tính from từ hơn over 190 quốc gia. 190 countries. The number Số of lượng người Internet sử dụng mạng users makes Internet đã about lên đến 40% 40% dân số of the toàn thế world's giới. entire population. The Internet Mạng is made Internet sử possible dụng các through dây cáp intercountry liên quốc gia ở underwater dưới đại wires dương, that connect the major kết nối servers các máy chủ chính and và the các nhà mạng Internet cung cấp service dịch vụ providers or Internet. the ISPs. It is the Các nhà mạng ISP cung cấp that truy cập supplies Internet cho internet người dùng địa access phương to local trong từng khu consumers vực. in their respective regions. The Còn servers, các on máy the chủ other hand, là nơi lưu trữ store thông the tin mà chúng ta information truy that cập we qua access Internet. via the Internet. So when Vì we vậy, visit a khi truy website, cập một trang web, we are thật ra actually ta accessing đang data truy cập from a dữ liệu server từ that's một in máy another chủ đặt ở location. một nơi khác. The World Wide World Web is Wide often Web thường confused bị to be nhầm the lẫn với Internet. Internet. But to clarify, Cần hiểu rõ the ràng, Internet Internet refers là to cơ the sở hạ tầng networking mạng dùng để infrastructure, kết nối các máy tính which cá allows nhân với individual nhau. computers to communicate with each other. Meanwhile, Còn the web web có liên refers to quan the đến quá process trình of truy cập accessing thông tin data qua via the Internet. Internet. It is the Nó là hệ system where thống the trong đó các máy interconnected tính kết nối với computers nhau, access truy cập thông website tin trang web information từ các from máy chủ servers thông qua using giao the thức Internet Internet. protocol. Put simply, Nói the một web cách đơn allows giản, you to type web website cho phép names ta gõ tên instead các of trang mạng remembering the thay vì IP phải nhớ address địa chỉ that are made IP up of gồm numbers. nhiều con số. So Vì vậy, every time mỗi you khi ta use gõ a .com chẳng hạn, you're ta đang actually truy cập accessing web the đấy. web. But the web is Nhưng web not không just chỉ the có Internet. Internet, There's also nó còn file có chia sharing, sẻ tập tin. where Qua đó, information thông tin in the trong form các of tập tin được files gửi is lui tới passed giữa to các máy and tính. from computers. BitTorrent is an BitTorrent example of chẳng a hạn popular là một nền file tảng chia sharing sẻ tập tin platform. thông dụng. Then there's Và còn có telephony, điện thoại, where voice trong đó or âm audio thanh files are và các transmitted tập tin via the thoại được Internet truyền qua instead Internet of phone thay vì lines, qua các điện thoại as with như với Skype and Skype Viber. và Viber. Most popular is the Thông dụng electronic nhất là mail thư or điện tử email, hay email, where trong đó các text-based văn bản liên lạc communication được is gửi sent qua through the Internet. Internet. As the Theo Internet sự phát triển grows của and Internet và công nghệ, technology các dịch vụ advances, này cũng so tiến hóa do theo. these services. Right now, Hiện nay, we have dịch vụ lưu cloud trữ đám mây storage cho or phép the người remote dùng lưu server trữ và truy that cập các allows tập tin users to từ store bất and kỳ thiết access bị kết nối files nào. from any connected device. We have Còn có apps các app or the là các phần mềm internet-based Internet software mà that ta we có can thể download in tải our xuống mobile các thiết bị devices. di động. Popular Ngày today nay, are các the trò chơi online trực tuyến games trở that nên are phổ made biến, điều possible đó by là the nhờ Internet. Internet. With the Với sự phát fast-paced triển nhanh chóng development của of the Internet, Internet, chúng ta thật sự không biết there's nó really sẽ phát no triển tới telling đâu what nữa. people will come up Khả with năng next. là vô hạn. The possibilities are endless. How does a light Bóng globe đèn work? hoạt động như thế nào?
The light globe, Bóng đèn or more là một commonly trong những known phát as minh the xưa light nhất bulb, mà ngày nay vẫn còn is được one sử of dụng. the Có thể oldest nói phát minh inventions ra bóng still đèn đã being khơi used mào cho sự today. trỗi dậy của thế giới hiện đại. In fact, you could say that its invention actually sparked the rise of our modern world. The light bulb was Bóng such đèn an có quá nhiều ưu improvement điểm so over với the các old cách ways, thắp sáng cũ, using dùng nến, candles, torches, đuốc and oil và đèn lamps, dầu. that the Đến world mức never chúng ta looked không thể back quay trở lại từ khi bóng đèn since xuất its hiện. introduction. The Khoa science học of về điện electricity phát triển was mạnh on vào the giữa rise những năm during the 1800. mid-1800s. Các nhà phát minh khắp nơi And tìm kiếm một thiết inventors bị everywhere chiếu sáng wanted thiết to thực với discover giá a cả phải practical chăng. and affordable lighting product. It wasn't Nhưng mãi until đến năm Thomas Edison 1878 patented khi a Thomas modified light Edison bulb được cấp with bằng sáng carbon chế cho bóng filaments đèn in với sợi tóc 1878 carbon thì that bóng the đèn first mới commercially được sản produced xuất light cho bulb tiêu dùng. existed. And in just Và 25 chỉ trong vòng years, 25 năm, people from nhà ở all khắp nơi over trên the thế giới world đã lắp đặt thiết already bị had chiếu this sáng electrical bằng điện lighting này. device installed in their homes. But how Nhưng does nó it hoạt work? động như thế nào? Well, a Bóng light đèn globe về cơ is bản là basically một an nguồn sáng electric dùng light điện. source. It works Khi when điện truyền từ electricity dây điện passes qua from a một wire sợi tóc dẫn to a điện, conductive sợi tóc sẽ filament nóng or lên the cho đến khi wire, nó bắt heating it đầu up phát sáng. until it starts to glow and emit light. This is called Đây là sự phát sáng incandescence. do nung nóng. Since the heat Vì from the nhiệt từ dòng điện electricity sẽ đốt cháy eventually sợi tóc, burns out the nên filament, sợi tóc được đặt trong một bóng thủy a tinh trên glass không để vacuum ngăn bulb khí is oxy lọt placed vào, over the qua đó filament giảm to thiểu keep sự đốt cháy. oxygen out and thus Ở trong bóng minimize trên không, burning out. sợi tóc cháy chậm hơn Being so in a với khi vacuum, ở trong không khí. The filament Chính bóng is trên less không này likely đã to tạo burn tia out sáng quickly cầu cho than nguồn it sáng. does when not enclosed. This Phần bulb is khác của what bóng gives đèn the là light để source vặn, its là globe phần shape. có tren kim loại nằm bên dưới Another bầu thủy part of tinh. the light globe Đây là is phần the được vặn screw vào base, ổ cắm kết nối với nguồn điện. a metal threaded base that sits beneath the glass bulb. This is Như what's vậy, screwed to a bóng đèn socket hoạt động bằng that's cách connected chuyển to a điện source năng of thành nhiệt năng electricity. và ánh sáng. So simply put, Ngoài bóng đèn light sợi tóc, bulbs work through các bóng conversion đèn of hiện đại ngày electric nay vẫn energy sử dụng thiết kế into tương tự heat and nhưng light. chứa một vật liệu dẫn điện khác bên trong. Beyond the incandescent light bulb, modern light globes still utilize the same design today, but house a Các bóng different đèn mới conducting hơn như material điếu phát inside. quang hay LED This is và because đèn quỳ newer quang light globes such có as hiệu suất light cao hơn emitting bóng đèn diodes dây or tóc. LED and fluorescent lights are more efficient than the incandescent light bulb. In Trong incandescent bóng đèn light sợi tóc bulbs, chỉ có only 10% about ánh sáng 10% phát ra of the light it nằm trong vùng produces khả is kín. in the visible Điều này spectrum. lãng phí rất nhiều điện năng. This wastes Trong a khi lot đó, of đèn LED electricity. và đèn quỳ quang On the là các other nguồn sáng hand, lạnh. LED Hầu and hết những ánh fluorescent sáng lights chúng phát are ra also là khả known kín, as cool light sau đó sources, giảm được nhiều năng lượng tạo which ra give nhiệt. off mostly visible Chúng light, cũng tốn ít chi thus phí để sản conserving xuất more và bảo energy trì hơn. generating heat. These also cost less to manufacture and maintain. What is fire? Lửa là gì? Fire can be both Lửa vừa có destructive tính and hủy very diệt, useful. vừa hữu ích. Most commonly, fire Thông is thường, used lửa to được cook dùng để food nấu chín thức ăn or hoặc để raise the sưởi ấm temperature khi to trời keep lạnh. warm during cold weather. Basically, Về cơ bản, fire is lửa often được used dùng để for sinh survival tồn. purposes. Fire is Lửa also cũng the là nguồn first sáng form và nhiệt of đầu tiên portable có thể light mang and theo heat. bên mình. For the ancient Đối với người Greeks, Hy Lạp cổ fire đại, is one of the lửa là major một trong những yếu elements tố in the chính của universe, vũ trụ, together bên with cạnh water, nước, đất earth, and và air. không khí. What's similar Điểm among tương tự them giữa is the chúng fact là that tất cả these đều có can thể all được be nhìn thấy seen và and cảm nhận, felt, as cũng well như as vận chuyển transported. được. But water, Nhưng nước, earth, đất and air và are không khí all đều là forms các of dạng matter. vật chất, This nghĩa là means that chúng they are đều all được cấu composed tạo of từ atoms các nguyên clustered tử. together. Fire Lửa isn't thì không matter phải at là all. vật chất, Fire is mà là the kết quả result của of sự the biến đổi changing vật form chất. of matter. It is the Đó là visible phần nhìn thấy side được effect của of một a phản chemical ứng hóa học. reaction. How Điều exactly? đó có nghĩa là gì? Fire Lửa survives tồn on tại nhờ oxygen oxy and và fuel. nhiên liệu. Fire is an Lửa effect of là một hiệu ứng combustion, của quá trình cháy, the chemical của phản ứng reaction hóa between học giữa oxygen in oxy the trong không khí atmosphere và and nhiên fuel, liệu, such as chẳng wood hạn như or gỗ gasoline. hoặc xăng. Combustion is when the Quá fuel trình cháy reacts diễn with ra the khi nhiên liệu oxygen kết to hợp với release oxy heat để energy. tỏa nhiệt. It is a Quá process trình này that can chỉ có only thể xảy occur ra giữa các between chất khí. gases. Combustion Quá trình doesn't cháy happen không diễn ra một cách spontaneously. tự nhiên. For it to occur, Để cho nó the xảy fuel ra, must be nhiên liệu heated to phải its được ignition nung nóng temperature. đến nhiệt độ cháy. Once it Một khi starts, đã the bắt đầu, reaction phản keeps ứng going. sẽ tiếp tục. And as long Miễn as là có there's nhiệt, heat, nhiên liệu và fuel, oxy, and ngọn lửa oxygen, sẽ tiếp the tục fire cháy. will keep burning. With this Do in đó, mind, we know hãy that nhớ là fire ta can có be thể stopped dập by tắt lửa bằng removing cách any loại bỏ of its một trong three ba thành major phần chính của components. nó.
First, Trước it hết, will stop burning lửa on its sẽ own ngừng when cháy fuel khi runs hết nhiên out. liệu. Another way Một is cách by khác là eliminating chùm kín oxygen ngọn by lửa để loại smothering the bỏ fire. oxy.
because it lửa cannot không thể tồn exist tại in a trong chân vacuum. không. Finally, Sau cùng, the most cách common thông method thường is nhất to là remove loại the bỏ heat nhiệt by bằng cách using sử dụng water to nước absorb để it. hấp thụ nhiệt. Meanwhile, Ngọn flame is lửa the là phần visible nhìn thấy part of được fire. của lửa. The color of Màu the sắc của flame ngọn may lửa vary có thể from thay blue đổi từ xanh dương sang to đỏ red hay or là even green, xanh lá, caused by the tùy different theo những chất khác substances nhau trong present nhiên in the liệu. combustible material. Fire has Lửa also cũng đã become xuất hiện present trong in nhiều máy various móc hiện modern đại ngày nay. mechanisms today. The study Các of nghiên cứu quá harnessing the trình đốt cháy combustion đã of cho ra fire đời nhiều made loại máy móc, machines work, such as in the chẳng hạn motor như engines of động cơ xe vehicles. ô tô. On the other Mặt khác, hand, the main cause nguyên of nhân harm chính from gây fire ra is tác hại của conflagration, lửa là các đám cháy or lớn the physical damage hoặc of thiệt hại burning vật chất combustible do đốt material, vật liệu dễ cháy như such gỗ, as wood, vải cloth, or hay even thậm chí flesh. là thịt. Excessive burning of Việc đốt materials cháy quá also nhiều vật releases liệu harmful cũng sẽ greenhouse phóng khí gases, nhà kính có hại, which may có thể góp phần contribute to làm trái global đất warming. nóng lên. How do Đèn giao traffic thông lights hoạt work? động như thế nào? Traffic lights are Đèn a giao set of thông lights là các đèn dùng để điều used to khiển phương direct tiện the giao flow thông of và vehicular người đi bộ. and pedestrian Thông thường, traffic. It Đèn usually giao has thông có three 3 different màu: colored lights: xanh lá là đi, green for go, and red for đỏ stop. là dừng lại, While yellow còn means slow vàng down, có nghĩa là đi chậm lại. as it indicates the Khi đèn transition chuyển từ from xanh a lá cây green sang to đỏ. a red signal. Traffic lights can Đèn be giao thông có thể controlled được in điều three khiển ways. bằng 3 cách. First is the Đầu tiên fixed rate là control. theo tần suất cố định. This is the most Đây là common kiểu điều type khiển of phổ biến traffic nhất. light. Here, the Theo rate of đó, the tần signal suất tín changes hiệu thay from đổi stop từ to go dừng is sang đi fixed là cố định and are và được programmed based lập on trình dựa traffic trên dữ data liệu based giao from thông previous đã được khảo research. sát. There are no Ở chế means độ of này controlling the sẽ lights không in có this cách nào setup, khác để điều khiển as it đèn automatically vì nó tự động changes thay in đổi theo scheduled các intervals. khoảng thời gian đã định. Second is the Cách thứ hai dynamic là control. điều khiển động. This uses Cái này a sử dụng variety nhiều of thiết bị khác sectors nhau, and switches, bao gồm camera, including cameras, cảm biến từ tính magnetic và cả các detectors, công tắc tay nữa. and even physical Tín hiệu switches. từ các cảm biến cho phép bộ The điều sensor khiển inputs biết allows khi the nào traffic thì light cần điều controller chỉnh to tín know hiệu when to dựa trên adjust the dữ liệu signals. đã thu thập được. Based on the outside Một data ví it dụ has là gathered. nút bấm dành cho người đi One bộ example băng qua are đường, pedestrian cho crossing họ buttons quyền ưu tiên that give đi them qua. priority to cross the road. As the Một controller khi bộ điều receives the khiển nhận button được tín pressed hiệu and the nút nhấn, signals change nó sẽ thay đổi accordingly. các tín hiệu tương ứng. Third is the Cách thứ ba coordinated control, là điều khiển kết hợp. where a Trong series đó, of traffic một lights loạt các đèn coordinate giao to thông change kết hợp signals thay in a đổi tín hiệu synchronized một cách manner. đồng bộ. This is done Điều via này both được thực hiện fixed thông qua and cả hệ dynamic thống điều control khiển cố định systems. và động. For instance, Chẳng hạn, green tín signals hiệu might be xanh programmed có to thể được lập cascade trình its để bật green liên light tiếp rate nhằm to cho phép allow nhiều more phương tiện giao vehicles thông to vượt pass qua longer những đoạn stretches đường of dài, road, as thay opposed vì to phải stopping dừng at lại every ở mỗi giao intersection. lộ. Finally, Và there's sau cùng adaptive là control. điều khiển tự điều chỉnh. As the name Đúng như tên suggests, gọi, this hệ system thống này adjusts tự điều chỉnh itself dựa trên based lưu on the lượng giao volume thông. of traffic. This is done Điều with the này use được of thực hiện cameras, dựa trên camera, sensors, cảm and biến other và data phần mềm monitoring giám sát dữ software. liệu. Adaptive systems Các hệ can thống also tự be điều chỉnh controlled cũng through có a thể được network điều of khiển qua một computers, mạng máy tính trực thuộc một cơ quan usually giao thông under a hoặc traffic chính quyền agency địa or a phương. local government unit. In an Trong adaptive một hệ thống system, tự điều the chỉnh, rate of green tần suất and red đèn xanh lights và may đỏ adjust at có thể thay different đổi times vào of day những lúc đặc biệt, to make chẳng way hạn for như special vào giờ time cao điểm. ranges, such as Sau rush đó, hours. tần suất có thể giảm trở lại Then, khi it lưu can lượng adjust giao back thông to thấp. slower rates at times where traffic volume is low. How does a Tủ lạnh hoạt động như refrigerator thế work? nào? The invention Phát of minh the ra tủ lạnh refrigerator, giúp con người or bảo the quản thức fridge ăn for tươi short, được lâu hơn. allowed human beings to keep Được food phát triển fresh vào for đầu những longer năm periods of 1800, time. tủ lạnh là một thiết bị thường xuyên có mặt It was trong first hầu hết developed các in hộ the gia đình. early 1800s. Tủ lạnh hoạt động bằng cách giữ mát thức ăn Since ở nhiệt then, độ the 5 fridge has độ been C. a constant appliance in most households. The fridge works Là by nhiệt độ tốt keeping nhất food để cool tiêu at a diệt các vi temperature khuẩn of làm about 5 hỏng degrees thức ăn. Celsius or 41 degrees Fahrenheit, which is the optimum Nó hoạt động temperature bằng that cách can lặp kill đi lặp lại bacteria chu kỳ bay that hơi spoils food. và ngưng tụ của chất làm lạnh It cho works một by bề mặt maintaining kín, a cách constant nhiệt. cycle of evaporation and condensation of a refrigerant in a closed insulated surface.
Chất làm lạnh là bất kỳ chất nào có thể dễ dàng bay khơi và ngưng tụ trở lại thành dạng lỏng. Các tủ lạnh đời cũ sử dụng chất Freon để làm lạnh. Chất này cũng được tìm thấy trong máy lạnh. Các tủ lạnh đời mới thì dùng isobutan. Hãy lấy một ví dụ thực tế, bạn sẽ cảm thấy thế nào khi vừa bước ra khỏi hồ bơi hoặc từ vòi hoa sen. Có phải bạn cảm thấy lạnh hơn khi không khí chạm vào phần da ướt không? Đó là vì khi không khí bốc hơi từ da của bạn, nhiệt sẽ được hút đi. Quá trình làm lạnh cũng giống như thế. Điểm khác biệt duy nhất là quá trình làm lạnh diễn ra trong một hệ thống khép kín để có thể được lặp đi lặp lại nhiều lần. Chúng ta hãy xem xét kỹ hơn. Quá trình làm lạnh bắt đầu ở mặt sau của tủ lạnh. Chất làm lạnh được nung nóng và nén qua ống xoắn ở phía sau tủ lạnh, sau đó chảy qua các ống bên trong tủ lạnh. Khi chảy qua các ống trong tủ lạnh, chất làm lạnh cũng bay hơi. Khi bay hơi, chất làm lạnh sẽ hút nhiệt từ bên trong tủ lạnh. Và khi nhiệt được hút đi, nhiệt độ bên trong giảm, làm cho tủ mát hơn. Bên trong tủ luôn được giữ mát nhờ lớp chất cách nhiệt dày bao quanh tủ lạnh. Khi chất làm lạnh bay hơi đi đến phần phía sau tủ, nó được ngưng tụ trở lại, chảy qua các ống xoắn và vào máy nén để được làm nóng, và nó lại bay hơi, lặp lại toàn bộ quá trình nói trên. Bạn có biết cần bao nhiêu năng lượng để làm mát tủ lạnh không? Then it evaporates once more, starting the process all over again. See how much energy it takes to maintain the fridge's cool temperature? Hãy còn vô số điều khác để khám phá. There you have it. Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu nhiều hơn về thế giới xung quanh trong tập sau. Hẹn gặp lại các bạn trong Bên trong các sự vật. Join us next time as we look and know more about the world around us.